Ai đã từng nghe qua giáo lý nhà Phật hẳn cũng đều biết về chánh niệm. Nói ngắn gọn thì chánh nghĩa là đúng, niệm nghĩa là ý nghĩ, chánh niệm nghĩa là ý nghĩ đúng. Con người về cơ bản có 3 loại hoạt động, đó là nghĩ, nói, làm. Ý nghĩ, lời nói, hành động của mỗi người sẽ quyết định số phận của chính họ. Nói theo ngôn ngữ nhà Phật thì ý nghĩ, lời nói, hành động sẽ tạo ra ý nghiệp, khẩu nghiệp và thân nghiệp. Hành động tạo ra thân nghiệp, lời nói tạo ra khẩu nghiệp, ý nghĩ tạo ra ý nghiệp. Trong 3 nghiệp này, chánh niệm thuộc về ý nghiệp. Vì chánh niệm là ý nghĩ đúng, như đã giải thích từ đầu. Như vậy, thực hành chánh niệm nghĩa là thực hành ý nghĩ đúng. Vì sao chánh niệm lại quan trọng? Đó là tại vì mọi sự đều do tâm ý khởi tạo mà thành. Ý nghĩ dẫn dắt lời nói và hành động. Nếu khởi lên ý nghĩ đúng từ đầu, thì lời nói và hành động theo đó cũng sẽ đi đúng đường. Ý dẫn đầu các pháp. Ý làm chủ, ý tạo. Nếu dưới ý thanh tịnh, nói lên hay hành động, an lạc bước theo sau, như bóng không rời hình. Trên đây là bài kệ số 2, Kinh Pháp Cú. Trong bài kệ này có từ ý và từ ý thanh tịnh. Ý chính là niệm, ý thanh tịnh chính là chánh niệm. Theo bài kệ này, nếu có chánh niệm sẽ có an lạc. Nghĩa là khi một người có thể điều chỉnh suy nghĩ của mình đúng đắn thì chắc chắn sẽ được hưởng an lạc. Vì chánh niệm là gốc rễ của thiện nghiệp. Mời bạn xem thêm clip nghiệp là gì để hiểu rõ hơn về nghiệp. Xin nhắc lại, chánh niệm là ý nghĩ đúng. Chánh niệm tạo ra ý nghiệp. Ý nghiệp dẫn dắt khẩu nghiệp và thân nghiệp. Chánh niệm chính là thiện ý nghiệp. Cho nên nếu có chánh niệm thì sẽ tạo được thiện nghiệp và được hưởng an lạc ngay sau đó. Vậy ý nghĩ đúng là ý nghĩ như thế nào? Nếu giải thích một cách giáo điều, đậm mùi đạo lý, thì ý nghĩ đúng là ý nghĩ thiện. Nhưng có vẻ như bây giờ người ta rất ghét nghe nói đến những từ như là thiện ác. Người ta rất ghét nghe đạo lý, giáo điều, đạo đức suông như vậy. Cái gì mà thiện thiện ác ác, nghe rất là giáo điều, lý sự, đạo lý sáo rỗng, phải không? Bây giờ có vẻ như người ta thích nghe những gì thực tế, càng thực tế càng tốt. Vì vậy, các nhà truyền bá Phật Pháp sẽ không nói đạo lý suông, mà các vị ấy sẽ nói rằng chánh niệm, tức là ý nghĩ đúng á, là những ý nghĩ đúng đắn, là nhận thức đúng đắn về những gì đang xảy ra ngay trong hiện tại. Ví dụ như vậy, chẳng hạn như có một vị thiền sư nổi tiếng đã dạy rằng chánh niệm cho chúng ta thấy những gì đang xảy ra trong cơ thể, cảm xúc, tâm trí của chúng ta. Trong câu nói của vị thiền sư này thì chữ cơ thể chính là chữ thân và khẩu trong giáo lý nhà Phật. Còn chữ tâm trí và cảm xúc chính là chữ ý trong giáo lý nhà Phật. Như vậy, thấy những gì đang xảy ra trong cơ thể, cảm xúc, tâm trí chính là nhận thức đúng, suy nghĩ đúng về những hành động của thân, những lời nói của khẩu và những ý nghĩ của ý. Chung quy cũng chỉ là xoay quanh 3 nghiệp, thân, khẩu, ý. Vậy, một ý nghĩ như thế nào mới là ý nghĩ đúng đắn? Một ý nghĩ như thế nào mới được gọi là chánh niệm? Cũng theo lời dạy của vị thiền sư trên đây, thì nhờ chánh niệm chúng ta có thể tránh làm hại bản thân và người khác. Như vậy, chánh niệm, tức là ý nghĩ đúng á, là những ý nghĩ mà không làm hại mình, hại người. Nhắc lại, chánh niệm chính là những ý nghĩ mà không làm hại chính bản thân mình, không làm hại người khác.